Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Được khánh thành chỉ mới đầu năm 2020, nhưng VinUni đã trở nên một cái tên siêu hot trong cộng đồng Việt Nam. Với học phí 2,4 tỷ đồng cho 4 năm học, VinUni thậm chí còn đắt đỏ hơn cả trường IMIT danh tiếng. Nhưng VinUni là một trong những trường đại học có rất nhiều hơn chỉ là một ngôi trường dành cho họ rich kid. Lý do nào khiến VinUni trở thành một điểm đến để học tập đáng mơ ước của học sinh, sinh viên trong thời đại hiện nay? Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 5 lý do bạn nên đến VinUni để học tập ngay trong video này nhé. 1. Cơ sở vật chất. Điều nổi bật nhất VinUni phải kể đến khuôn viên trường quá hoành tráng, rộng đến 23 hecta với kiến trúc Gothic pha lẫn nét hiện đại. Bước trong sân trường mà cứ tưởng lạc giữa một quảng trường Bắc Âu nào đó, chứ chẳng phải ở Việt Nam nữa. Để có được ngôi trường tráng lệ như vậy, tập đoàn Vingroup đã mạnh tay đầu tư xây dựng trường với số tiền lên đến 6.500 tỷ đồng. Trong đó hơn phần nữa là dùng để chi phí cho cơ sở vật chất. Trường đẹp mê ly tha hồ cho các bạn sống ảo này còn được trang bị những công nghệ và thiết bị giáo dục tân tiến nhất như dàn iMac trong thư viện, máy chiếu trong mỗi phòng học. Các sinh viên ở trường sẽ được tiếp cận với khu ký túc xá, khu liên hợp thể thao với hồ bơi đạt tiêu chuẩn Olympic, phòng gym, khu thể thao ngoài trời, khu thể dục đa năng v.v. Đảm bảo các bạn giữ vững được thể chất khỏe mạnh, tinh thần lạc quan và có những giây phút thư giãn với bạn bè sau giờ học. Vingroup đã tuyên bố phát triển VinUni theo mô hình phi lợi nhuận, tức là họ dành 100% lợi nhuận hàng năm để tái đầu tư phát triển hệ thống của trường. Sinh viên của VinUni cứ yên tâm hưởng môi trường học tập xịn sò, được nâng cấp liên tục như các trường top đầu thế giới, mà ở ngay tại Việt Nam, không cần phải đi đâu xa xôi. Chẳng còn sợ nhớ ba mẹ, nhớ gia đình hay sợ mất người yêu khi học ở VinUni. Bác Vượng đã bảo là các cháu cứ việc học, còn lại cứ để VinUni lo. 2. Chất lượng giáo dục. VinUni được xây dựng với mục tiêu sẽ lọt vào top 50 trường đại học trẻ hàng đầu thế giới, đáp ứng tiêu chuẩn QS 5 sao do tổ chức kiểm định hàng đầu thế giới Coca-Cola Simon đề ra. Nhưng đó không phải là một mơ ước viển vông khi VinUni đã hợp tác đào tạo chặt chẽ với hai trường đại học thuộc khối Ivy League lừng danh thế giới là Đại học Cornell và Pennsylvania. Cụ thể, chương trình đào tạo của VinUni đã được hai trường trên xác thực chất lượng dựa trên chuẩn mực quốc tế tốt nhất, nhưng đảm bảo phù hợp với môi trường và năng lực của sinh viên Việt Nam. Giảng viên của VinUni được tuyển chọn từ top 100 trường đại học đẳng cấp nhất thế giới với kinh nghiệm giảng dạy. Chưa kể đến hiệu trưởng và các viện trưởng từng ngành học đều phải là người đứng đầu lĩnh vực, có công trình khoa học ảnh hưởng lớn và các mối quan hệ chặt chẽ với các doanh nghiệp, tổ chức quốc tế uy tín. Sinh viên sẽ có cơ hội học tập ở nước ngoài và ít nhất một kỳ được đi trao đổi học tập ở Đại học Cornell hoặc các trường quốc tế khác có chương trình liên kết. Vừa được học ở Việt Nam, lại vừa có kinh nghiệm học ở nước ngoài, quả là một công đôi việc. Đây cũng chính là một dịp tốt để tự các bạn so sánh được một cách chân thực về chất lượng đào tạo của VinUni, liệu có sang xịn mịn như các đại học top thế giới mà Vingroup đang quảng bá hay không nhé. 3. Môi trường học tập. VinUni không hướng đến danh hiệu xa hoa như trường dành cho giới thượng lưu mà là một đại học tinh hoa. Tinh hoa ở đây được đánh giá bằng tầm vóc các giá trị mà một người mang lại cho cuộc sống, xã hội. Nói cách khác, VinUni muốn xây dựng một trường đại học đậm đà nhân tài, ai ai cũng tài giỏi. Mà để được công nhận là người tài và được chọn vào Đại học VinUni thì không chỉ thông qua bảng điểm học bạ cấp 3 hay kết quả thi tốt nghiệp mà thôi. Quá trình chọn lọc hồ sơ đa chiều, toàn diện, đánh giá ứng viên dựa theo 4 tiêu chí AACC, nghĩa là tổ chức học thuật vượt trội, đam mê mãnh liệt, tư duy sáng tạo, bản lĩnh kiên cường. Thêm vào đó, một vòng phỏng vấn trực tiếp với các giảng viên để ứng viên thể hiện nhân cách, tư duy và giá trị sống của bản thân. Vượt qua được những vòng tuyển chọn gam go như thế, thì cái danh nhân tài mới được đặt đúng người đúng chỗ. VinUni giảng dạy bằng giáo trình hoàn toàn bằng tiếng Anh để giúp các sinh viên hội nhập, hòa mình và thích ứng với môi trường quốc tế một cách nhanh tức thì. Thử nghĩ xem, học tập trong một môi trường toàn người tài chính là cơ hội tốt giúp các bạn mở rộng được mối quan hệ cá nhân và trong công việc. Qua đó, bạn sẽ được sự hỗ trợ đáng tin cậy hơn khi khởi nghiệp, tìm được người đồng chí hướng, hoặc có cơ hội tìm việc cao hơn gấp nhiều lần những đại học khác do chương trình lấy người học làm trung tâm. Tập trung học từ trải nghiệm bằng việc liên kết mạnh mẽ với các nhà tuyển dụng. Sinh viên tốt nghiệp từ VinUni đều được đảm bảo chất lượng đầu ra xuất sắc mà các nhà tuyển dụng đều muốn tranh giành. Khả năng thất nghiệp hầu như bằng không khi các nhóm ngành mà trường đào tạo đều là các ngành mà chính Vingroup đang khai thác và rất cần người tài. Nếu bạn nào muốn được đầu quân cho Vingroup, hãy mau chóng nộp đơn cho VinUni đi thôi. 4. Yêu nước. Bao năm qua, tình trạng chảy máu chất xám đã luôn là một nỗi lo ngại.
khi phần đông các du học sinh sau khi hoàn thành chương trình học ở nước ngoài đều không lựa chọn quay trở về Việt Nam. Một phần vì trước đây các trường đại học ở Việt Nam vẫn thua xa tiêu chuẩn thế giới, phần còn lại chính là du học sinh về nước sẽ bị khớp với môi trường làm việc quá khác biệt với nước ngoài. Giờ đây, chúng ta đã có một trường đại học chuẩn quốc tế ngay tại Việt Nam, việc giữ chân các tài năng ở lại với nước nhà đã trở nên khả thi hơn nhiều lần. Không những vậy, nếu VinUni đạt được mục tiêu lọt vào top 50 trường đại học thế giới, thế cờ có thể lật ngược khi VinUni sẽ trở thành điểm đến của sinh viên các nước. Qua đó, có thể thu hút được nhân tài nước bạn đến Việt Nam trao đổi văn hóa và học tập làm việc. Thế nên nếu bạn có đủ khả năng tài chính để đi du học ở các nước như Mỹ và Úc, thì lựa chọn học ở VinUni sẽ là một quyết định yêu nước hơn rất nhiều. Bởi mục đích của VinUni là tuyển chọn đào tạo các tài năng, giúp nâng cao chất lượng nguồn nhân lực ở Việt Nam và góp phần phát triển đất nước. Để thực hiện mục tiêu cao cả này một cách công bằng, VinUni tuyên bố tuyển sinh đa chiều toàn diện, không thiên vị cho học sinh Vinschool hoặc gia đình sở hữu căn hộ ở Vinhome. Qua đó, cơ hội được học tập và bồi dưỡng tài năng trong VinUni sẽ đến được với nhiều người hơn. 5. Học bổng. Xem đến đây mà bạn vẫn không nuốt trôi được câu VinUni là đại học của người tài không phải của người giàu với mức học phí quá khủng như kia. Thì xin thưa, VinUni dành đến 3.000 tỷ đồng cho việc cấp học bổng cho sinh viên. Họ không muốn bỏ lỡ những sinh viên nghèo tài năng với tiềm lực tài chính dồi dào của mình. Bạn sẽ được hỗ trợ từ 90 đến 100% chi phí đào tạo nếu bạn nhận được học bổng tài năng và miễn phí 100% toàn bộ chi phí và các sinh hoạt phí liên quan nếu bạn thuộc top, đặc biệt tài năng do hiệu trưởng và viện trưởng đánh giá xếp loại. Nếu bạn không học giỏi đến mức siêu việt như vậy thì các gói hỗ trợ tài chính gồm 50, 70 và 80% chi phí đào tạo sẽ làm nhẹ gánh nợ kinh tế cho gia đình bạn rất nhiều. Hay là các sinh viên được nhận các phần học bổng này đều không bị che mặt giấu tên như trúng vé số Vietlott, nên chúng ta có thể kiểm chứng là học bổng không chỉ là hàng để trưng bày. Những kiệt quái 10X giành được học bổng toàn phần vào VinUni như em Lê Linh Đan, đạt điểm sát toán học tuyệt đối sau 2 tháng tự học, Nguyễn Trần Phương Linh, cô gái nghìn đô từng lên trang Vogue của Ý, hay cậu bé con nhà giàu vượt sướng Phan Hải Đăng. Điểm chung là đều có bảng điểm đẹp lung linh và năng lực giao tiếp lãnh đạo vượt bậc, đã phản ánh được triết lý đánh giá tài năng con người một cách toàn diện của VinUni. Tất nhiên, thế giới hôm nay không khuyến khích các bạn rằng phải bất chấp mọi thứ mà nộp đơn xét tuyển vào VinUni. Nhưng nếu bạn học đủ giỏi và dám thử thách bản thân thì VinUni luôn mở rộng cửa chào đón. Nói đến đây thì hẳn là các bạn cũng nên có cái tư tưởng là sinh viên trường VinUni chỉ toàn bọn nhà giàu đi thôi, bởi vì họ còn phải rất tài giỏi mới được là một phần trong đó. Đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh Thế giới hôm nay để không bỏ lỡ những video thú vị tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!